giới vô luân thật thiên nhân chi đạo sư tự sinh chi tự phụ nhất niệm quy nghi năng diệt tam kỳ nghiệp xưng dương nhược tam thán đức kiếp bạc năng tần nhân tam đan lễ nam mô tần hư không biện pháp giới quá hiển vị lai thập phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo nhân tam đan lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự bổn sư thích ca mâu ni Phật đương lai hà sinh di lặc tôn Phật đại trí văn tu sư lời Bồ Tát đại hạnh phổ hiền Bồ Tát linh số tát nhân tam đan lễ nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di đà Phật đại bi quan thế âm Bồ Tát đại thế chí Bồ Tát đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát thanh tịnh đại hải chúng Bồ Tát tên khẩu nghiệp chân ngon tu rì ma nga tu rì ta bà nga tu rì ma nga tu rì ta bà nga tu rì ma nga tu rì ta bà nga tình tam nghiệp chân ngon an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất bồ ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất đô ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba ba truất đô ham an khổ địa chân ngôn nam mô tam man đa một đà nam man đô rô địa ri ta ba nga nam mô tam man đa một đà nam an đô rô địa ri ta ba nga nam mô tam man đa một đà nam an đô rô địa ri ta ba nga phổ cùng dương chân ngôn an nga năng tam bà và việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và việt nhân ra hồng kẻ thù tam giới tôn quy mạng thập phương Phật ngã kim phan hoàng huyền trí tùng kim cang kinh thường bảo tư trọng ân hà thế tam đô khổ nhược hữu kiên văn giả tất văn bồ đề tâm tần thờ nhất bảo thân đồng sinh cực lạc quốc nam mô bổn sư thích ca mâu ni Phật nam mô bổn sư thích ca mâu ni Phật nam mô bổn sư thích ca mâu ni Phật vô thượng thầm thâm vi diệu pháp bá thiên vạn kiếp nan tao ngộ ngã kim kiến văn đắc thọ trì quyền giải như lai chân thiệt nghĩa phùng thịnh thân trừ tai kim cang phùng thịnh bích độc kim cang phùng thịnh huynh tuy cầu kim cang phùng thịnh bạch tình thủy kim cang phùng thịnh xích
sinh thân hỏa kim cang, phụng thịnh tình trì tai kim cang, phụng thịnh tự hiện kim cang, phụng thịnh đại kim cang quyến Bồ Tát, phụng thịnh kim cang sắt Bồ Tát, phụng thịnh kim cang ái Bồ Tát, phụng thịnh kim cang ngự Bồ Tát, văn hà đắc trường thọ, kim cang bất hoại thân, phục dị hà nhân duyên, đắc đại kiên cổ lực, văn hà ngữ thử kinh, cứu cánh đau bị ngàn. Nguyện Phật khai vi mân, quảng vì chúng sanh thuyết. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát, Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kim cang ban nhà ba la mật kinh, đời diệu tần tám tạng pháp sư cứu ma la thập dịch. Như thì ngã văn nhân thời vận tài xã về quốc kỳ thọ cấp, có đồng viên dự đại tỳ kheo chúng thiên nhị ba ngũ thập nhân câu nhị thời thế tôn thực thời. Trường trì bát nhập xã về đại thần khách, thân kỳ thần trung thử đề khách di huyền chỉ bổn sứ phàm thực ngật thâu bát đại túc dị phu tòa nhi tòa. Thời trường lao tu bồ đề tài đại chúng trung tân tung tòa, khởi thiên đàn hữu kiên hữu tất trước địa hiệp trưởng cung kính nhi bạch Phật ngôn hy hữu thế tôn Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúng chư Bồ Tát Thế Tôn, thiền nam tử thiền nữ nhân phát đa nầu đa la tam miểu tam bồ đề tâm văn hà ứng trụ văn hà hàng phục kỳ tâm. Phật ngôn thiền tai tu bồ đề như sở thuyết Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúng chư Bồ Tát như kim đế tín tương vị như thuyết. Thiền nam tử thiền nữ nhân phát na nầu đa la tam miểu tam bồ đề tâm ứng như thì trụ như thì hàng phục kỳ tâm duy nhiên thế tôn nguyện nhào dung văn Phật cao tu bồ đề. Chư Bồ Tát mang ta đứng như thì hàng phục kỳ tâm sở hữu nhân thế chúng sinh chi loài nhược noan sanh nhược thai sanh nhược thấp sanh nhược hóa sanh nhược hữu sắc nhược vô sắc. Nhược hữu tượng nhược vô tượng nhược phi hữu tượng phi vô tượng ngã giai linh nhập vô dư niết bàn dĩ diệt độ chi như thì diệt độ vô lượng vô số vô biên chúng sanh thiệt vô chúng sinh đắc diệt độ giả dị cô. Tu Bồ Đề nhường Bồ Tát hữu ngã tương nhân tương chúng sinh tương thọ giả tương từng phi Bồ Tát phụng thử tu Bồ Đề Bồ Tát ư pháp ứng vô sở trụ hành ư bố thí sở vì bất trụ sắc bố thí. Bần trụ thiên đương vị dụng và bồ thí tu Bồ Đề Bồ Tát ưng như thì bồ thí bất trụ ư tương hạ dị cố nhược Bồ Tát bất trụ tương bồ thí kỳ phương đấng bất khả tư lượng. Tu Bồ Đề ngư hỷ văn hà đông phương ngư không khả tư lượng phù Phật giả Thế Tôn. Tu Bồ Đề nam tây bắc phương tự duy thường hà hư không khả tư lượng phù Phật giả Thế Tôn. Tu Bồ Đề Bồ Tát vô trụ tướng bồ thí phương đức diệu phụng như thì bất khả tư lượng. Tu Bồ Đề Bồ Tát đàn
ứng như sở giáo trụ. Tu Bồ Đề ngư hỷ văn hà cả di thanh tượng kiến Như Lai phù Phật giả thế tôn bất khả di thanh tượng đăng kiến Như Lai hà di cố Như Lai sở thuyết thanh tượng tức phi thanh tượng. Phần cao tu Bồ Đề phàm sở ngẫu tương giai thì hư vọng nhược kiến chư tướng phi tướng tức kiến Như Lai tu Bồ Đề bạch Phật ngôn thế tôn văn như thì ngôn thuyết. Chương cổ sanh thiệt tình vô phần cao tu Bồ Đề mạc tác thì thuyết Như Lai diệt hầu hầu mù ba tuế hữu trì giới tu phương gia ngư thư chương cụ năng sanh tịnh tâm dị thử vi thiệt. Đường tri thì nhân bất nữ nhân phân nhị Phật tam tử ngũ Phật nhi trùng thiền căn di ngư vô lượng thiên vạn Phật sở trùng chư thiền căn văn thì chương cố nại dị nhân tâm sanh tình tình gia. Tu Bồ Đề Như Lai tất tri tất kiến thì chư chúng sinh đắc như thì vô lượng phượng đức hạ dị cố thì chư chúng sinh vô phục tướng nhân tướng chúng sanh tướng thọ giả tướng vô pháp tướng diệt vô phi pháp tướng. A di có thì chư chúng sanh nhược tâm tu tướng đắc vi trường ngã nhân chúng sinh thọ giả nhược thủ pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả. A di cố nhường tu phi pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả thì cố bấn ứng tu pháp bấn ứng tu phi pháp gì thì nghĩa cố Như Lai đương thuyết như đẳng tỳ khéo tri ngã thuyết pháp như phiền du giả pháp thường ứng xạ huống phi pháp tu Bồ Đề ngữ ý văn hà Như Lai đắc a nầu đa la tam biểu tam Bồ Đề gia Như Lai hữu sở thuyết pháp gia. Tu Bồ Đề ngôn như ngã giải phần sở thuyết nghĩa vô hữu định pháp dân a nầu đa la tam biểu tam Bồ Đề diệt vô hữu định pháp Như Lai khả thuyết hà dị cố Như Lai sở thuyết pháp. Giải văn khả thổ văn khả thuyết phi pháp sở dị giả nhất thiết thiền thần giải dị vô vi pháp nhi hữu sai biệt tu Bồ Đề. Ý văn hà nhược nhân man tam tiên đại thiên thế giới thần bảo dị dùng bố thí thì nhân sở đắc vương đức nín vì đa phụ. Tu Bồ Đề ngôn thầm đa thế tôn hà dị có thì phương đức tức phi phương đức tận thì cố Như Lai thuyên phương đức đa nhược phục hữu nhân thử kinh trung thọ trì đại chỉ tư cú kế đăng. Vì tha nhân tuyệt kỳ vương thắng bị hạ dị cố tu Bồ Đề nhất tiết chư phân cầm chư vật a nầu đa la tam biểu tam Bồ Đề pháp giải tung thư kinh xuân tu Bồ Đề sở vì phân pháp giả từng phi phân pháp. Tu Bồ Đề ngữ ý văn hà tu đà ngoan năng tác thì niệm ngã đắng tu đa hoàn quả phụ tu Bồ Đề ngôn Phật giả thế tôn hà dị cố tu đà hoàn dân vi nhập lưu. Như vô sở nhằm ban nhằm sang thân hương vị chung pháp thì dân tu đa hoàn tu Bồ Đề ưu ý văn hà tư đà hàm năng tác thì niệm ngã đắc tư đa hàm quả phụ. Tu Bồ Đề ngôn văn gia thế tôn hà dị cố tư đà hàm dân nhất vàng lai nhi thiệt vô vàng lai thì dân tư đà hàm tu Bồ Đề ư ý văn hàm. A na hàm năng tạng thì niệm ngã đắc a na hàm quả phụ tu Bồ Đề ngôn Phật gia thế tôn
hà gì có ngã na ngam dân vi bất lai nhi thiệt vô bất lai thì cổ dân na na hàm tu bồ đề ngư ý văn na ngã la hán năng tạc thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo phụ tu bồ đề ngôn phật nhà thế tôn hà gì có thiệt vô pháp dân a la hán thế tôn dược a la hán tác thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo tông vi trước ngã nhân chúng sinh thọ già thế tôn phần thuyên ngã đắc vô trần tam bùi nhân trung tội vi đề nhất lý dục a la hán thế tôn ngã ban tạng thì niệm ngã thì lý dục a la hán thế tôn ngã nhường tạp thì niệm ngã đắc a la hán đạo thế tôn tân bất thuyết tu bồ đề thì nhào a la hành giả vì tu bồ đề thiền vô sở hành nhi dân tu bồ đề thì nhào a la hành phần cao tu bồ đề ư ý văn na như lai tích tài nhiên đăng phần sở và mờ rờ đăng vu văn già thế tôn như lai tài nhiên đăng phần sở ư pháp thiệt vô sở đăng tu bồ đề ư ý văn hà Bồ Tát trang nghiêm Phật độ phụ phân gia thế tôn na gì có trang nghiêm phân độ giả từng phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm thì bộ tu bồ đề chư Bồ Tát mạng a tán nương như thì sanh thân tình tâm bất nương trụ sanh thân tâm bất nương trụ thính nương vì sung pháp sanh tâm mừng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm tu bồ đề thì như hữu nhân thân như tu di sơn vương nghị văn ngà thì thân vi đại phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn na gì cổ phần thuyết vi thân thì dân đại thân tu bồ đề như ăn hà trung sở hữu xa rồi như thì sa đăng hằng hà ư ý văn hà thì chư hằng hà sa linh vi đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn đàn chư hằng hà thường đã vô số hà huống kỳ sa tu bồ đề ngã kim thiệt ngôn cao như nhược hữu thiền nam tử thiền nữ nhân di thất đạo mạn nhị sở hằng hà sa số tam thiên đại thiên thế giới di dùng bồ đề đăng vượng đa vô tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn phật cào tu bồ đề dược thiền nam tử thiền nữ nhân thư kinh trung đại di thọ tri tự cũ kỷ đăng vì tha nhân tuyệt nhi đơ phượng登thăng tiền phượng đứng vong tử tu bồ đề tùy thuyết thì kinh đại di tư cũ kỷ đăng đương tri thư dự nhân tiền thế gian thiên nhân là tu la giai ứng cùng dưỡng chư Phật tháp miếu hà huống hậu nhân tận năng thọ tri đọc tụng tu bồ đề đương tri thì nhân thần đầu tội thượng đề nhân đê ngầu chi pháp nhường thì kinh điển sở tài chi dự từng vi hữu Phật nhượng tôn trọng đệ tử thời tu bồ đề bần Phật ngôn thế tôn đương hà dân tự kinh hà đăng văn hà phùng trì Phật cao tu bồ đề thì kinh nhân duy kim cang bát nhà ba la mật thì dân đáng dĩ thì dân tự như đương phùng trì rồi di giang hà tu bồ đề phần thuyền ban nhà ba la mật tức phi bát nhà ba la mật thì dân bát nhà ba la mật tu bồ đề ngư ý văn hà như lai hữu sở thuyền pháp phụ tu bồ đề bần Phật ngôn thế tôn như lai vô sở thuyết tu bồ đề ư ý văn hà tam thiên đại thiên thế giới sở hữu vi trần thị vi đa phụ
Tu Bồ Đề ngôn tâm đa thế tôn, tu Bồ Đề như vi trần Như Lai thuyết phi vi trần, thì dân vi trần Như Lai thuyết thế giới vi thế giới, thì dân thế giới tu Bồ Đề. Ý vân cả dị tam thập nhị tượng kiến Như Lai phù phất giả thế tôn, bất khả dị tam thập nhị tượng đắc kiến Như Lai hà dị cô. Như Lai thuyết tam thập nhị tượng từng thì vi tượng, thì dân tam thập nhị tượng tu Bồ Đề nhược hữu thiền nam tử thiền nữ nhân dị đẳng hằng hà sa đẳng thân bản bố thí nhược cùng hữu nhân nữ tử kinh trung. Này chi ta trì tự cu kê đẳng vì tha nhân tuyệt kỳ phước thâm tha nhị thời tu Bồ Đề văn tuyệt thì kinh tâm giai nghĩa tu thế lệ bi cấm nhi bạch Phật ngôn hi hữu thế tôn Phật tuyệt như thì thầm tâm kinh điển. Ngã tông tích lai giờ đăng huê nhãn vì tầng đắc văn như thì chi kinh thế tôn nhược phụng hữu nhân đắc văn, thì kinh tinh tâm thân tình từng sanh thiền tương. Tương tri thì nhân thần đầu đệ nhất ngộ công đức thế tôn, thì thiền tượng giả tương thì vi tượng thì có Như Lai tuyệt nhân thiệt tượng thế tôn. Ngã kim đắc văn như thì kinh điển. Tình dài nó trì băng tung vì nan nhường tương lai thế hậu ngụ ba tuế kỳ hữu chúng sanh đăng văn, thì kinh tình giải thọ trì thì nhân tấn vi để nhất ni hữu hà dị cố, thì nhân vô ngã tượng vô nhân tượng. Vô chúng sanh tương vô thọ giả tượng sở dị giả hà ngã tương tân, thì vi tượng nhân tượng chúng sinh tương thọ giả tượng tức, thì phi tướng hà dị bồ ly nhất thiết chư tượng từng dân chư Phật. Phần cao tu Bồ Đề như thì nhược cùng hữu nhân đăng văn, thì kinh bách bộ bách huy đương trí, thì nhân thầm vi nghi hữu hà dị cổ tu Bồ Đề. Như Lai tuyển đề nhất ba la mật tức vi đề nhất ba la mật, thì dân đề nhất ba la mật tu Bồ Đề nhận dụng ba la mật. Như Lai thuyết phi nhận dụng ba la mật, thì dân nhân dụng ba la mật hà dị cổ tu Bồ Đề. Như ngà tích vi ca lời vương cát triệt thân thế ngà ư nhi thời vô ngà tượng vô nhân tượng vô chúng sinh tướng vô thọ gia tương a di cổ ngã ngư vàng tinh tiền thiết chi dài thời nhược hữu ngã tướng nhân tượng chúng sinh tướng thọ gia tướng ngưng sanh sanh hành. Tu Bồ Đề ngư niệm quả ngư ngư ngô bà thế tăng nhân nhung tiên nhân ngư nhị sự thế vô ngã tướng vô nhân tướng vô chúng sinh tướng vô thọ gia tướng, thì vô tu Bồ Đề. Bồ Tát đấng ly nhân thiện tượng phản đa đầu đà la tam miểu tam Bồ Đề tâm bát nâng trụ sắc thân tâm bát nâng trụ thính thương vì chúng pháp sanh tâm. Ứng vô sanh sở ứng vô sanh vô sở trụ tâm nhường tâm trụ từng vi phi trụ, thì cổ phần thuyết Bồ Tát tâm bát nâng trụ sắc Bồ Thị. Tu Bồ Đề Bồ Tát vì lời nghịch nhân thiệt chúng sinh cùng ứng như thì Bồ Thị. Như Lai thuyết nhất thiệt chư tượng tức, thì phi tướng hữu thuyết nhất thiệt chúng sanh từng phi chúng sinh. Tu Bồ Đề Như Lai thì chân ngự già thiệt ngự già như ngự già bất cuồng ngự già bất gì ngự già. Tu Bồ Đề Như Lai sở đắc pháp pháp vô thiệt vô hư tu Bồ Đề. Nhường Bồ Tát tâm trung pháp nhi hành Bồ Thị. Như nhân nhằm bản thân vô sở kiến nhường Bồ Tát tâm trụ pháp nhi hành Bồ Thị. Như anh hữu một nhận quang minh chiếu kiến chúng sắc. Tu Bồ Đề đương lai chi thể
vi Như Lai Phật trí tuệ tất trí thì nhân tất kiến thì nhân dài đăng đăng đầu vô lượng vô biên công đức tu bồ đề nhược hữu thiện nam tơ thiện nữ nhân nhật văn dị hằng hạ sa đẳng thân bồ đề trung nhật phần lục dị hằng hạ sa đẳng thân bồ đề Họ nhân văn diệm dị hằng hạ sa đăng thân bồ đề như thì vô lượng bá thiên văn đức kiếp dị thân bồ đề nhường vô cửu nhân văn tự kinh điện tịnh tâm bất nghịch thì kỳ phước tăng bi hà huống thở tạ Họ trì đồng tông vì nhân giai tuyệt tu bồ đề dị yêu ngôn chi thì kinh hữu bất khả tư nghị bất khả xứng lượng vô biên công đức Như Lai vì phát đại thừa giả thuyết vì phát tối thượng thừa giả thuyết nhường ngồi nhân năng đo trì đồng tùng hoàng vị nhân thuyết Như Lai tân tri thì nhân tân kiến thì nhân giai đắc thần tử bất khả tư bất khả xứng vô ngẫu biên bất khả tư nghị công đức như thì nhân tăng tăng vi hà đảm Như Lai a nâu đà la tam miêu tam bồ đề hạ di cổ tu bồ đề nhược nhạo tiêu pháp gia trưởng ngà kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến tân ngư kinh bất năng kinh thọ đồng tông vì nhân giai thuyết tu bồ đề tài tài dư dư nhược hữu tự kinh nhất địa thế gian tiến nhân tu la ứng cúng dường đường tri tư dự đứng vi nhị đà vâng giai công kính tăng lễ vi nhiễu dị chư ngoa hương nhi tán kỳ chữ phùng tử tu bồ đề nhược phùng nam thiền nam tử thiền nữ nhân thọ tri độc cùng tử kinh nhường vi nhân kim tiền thì nhân tiên thể tội nghiệp ưng đoàn an đào dị kim thể nhân kim tiền cổ tiên thể tội nghiệp ưng vi tiêu diệt tương đắc ngã đầu đa la tam biểu tam bồ đề tu bồ đề ngã niệm quá ngữ vô lượng ngã tăng kỳ kiệm ngữ nhiên tăng vật tiền đăng trị bán bá tư thiên vạn đức na do tha chư Phật tân giai cũng dường thừa sự vô không quả giả nhường vùng ngữ nhân ngào bàn thể năng thọ trí đồng cùng thử kinh sở đăng công đức ngư ngã sở cũng dường chư phần công đức bá phần bất cầm nhân tiên và đức phần đại dị toán số đi dù sở bất năng cập tu bồ đề nhường thiền năng thơ thiền nữ nhân ngâu mạt thể ngưu thọ tri đồng cùng thử kinh sở đăng công đức ngã nhược cụ thuyết giả hoặc hữu nhân văn tâm tắc cuồng loạn hồ ghi bất tín tu bồ đề đường tri đi kinh nghĩa bất khả tư nghị qua bao diệm bất khả tư nghị nhị thời tu bồ đề bất Phật ngôn thế tôn thiền nam tơ thiền nữ nhân và đa nầu đa la tam miêu tam bồ đề tâm văn hạ ưng tù văn ngang cùng kỳ tơ văn đạo tu bồ đề thiền nam tơ thiền nữ nhân và đa nầu đa la tam miêu tam bồ đề tâm gia tương sanh như thì tâm ngã ngôn độ nhất tiết chúng sinh Diên tổ nhân thiên chúng sanh di di vô ngộ nhân chúng sinh thiệt diệt độ gia ngã dị cổ tu bồ đề nhược Bồ Tát hữu ngã tướng nhân tướng chúng sinh tướng thọ già tướng tức vi Bồ Tát Trời di gia ngã tu bồ đề thiệt vô ngộ và phá đa nầu đa la tam miêu tam bồ đề tâm gia tu bồ đề ư ý văn hà Như Lai ư nhiên tăng Phật sở và đấng ma đầu đà la tam miếu tam bồ đề phụ phân gia thể tôn như ngã dài phần sở thiên nghĩa phần nữ nhiên tăng Phật sở vô hữu pháp đắc ngã đầu đà la tam miếu tam bồ đề
ngôn như thì tu bồ đề thiện vô ngơ và Như Lai đăng nầu đa la tam miểu tam bồ đề tu bồ đề nhược hữu pháp Như Lai đắc nầu đa la tam miểu tam bồ đề dạ nhiên tăng văn giờ ngà thọ kỳ nhờ Ngơ Lai thể đương tăng văn hiểu thích ca mâu ni dị thiệt vô ngơ và đăng nầu đa la tam miểu tam bồ đề thì cố nhiên đăng Phật giờ ngà tát thọ kỳ tăng thì ngôn như Ngơ Lai thể đương tăng văn hiểu thích ca mâu ni hà dị cố Như Lai gia từng chư pháp chư nghĩa nhược hữu nhân môn Như Lai đăng nầu đà la tam miểu tam bồ đề tu bồ đề thiệt vô ngữ pháp vẫn đăng nầu đà la tam miểu tam bồ đề tu bồ đề Như Lai sở đăng nầu đà la tam miểu tam bồ đề thì trung vô thiện vô ngơ thì có Như Lai thuyết nhân thiên pháp giai thì vận pháp tu bồ đề sở ngôn nhất thiện pháp giả từng phi nhất thiết pháp thì cố dân nhất thiết pháp tu bồ đề thì như nhân tân đường đại tu bồ đề ngôn thể tôn Như Lai thuyết nhân tân đường đại từng vi đại thân thì dân đại thân tu bồ đề Bồ Tát diệp như thì nhường tăng thi ngôn ngà đương diện đổ vô lượng chúng sanh tâm ban dân Bồ Tát hà di cố tu bồ đề thiệt vô ngơ pháp dân vi Bồ Tát thì cố Phật thuyết nhất thiết pháp vô ngã vô nhân vô chúng sanh vô thọ giả tu bồ đề nhược Bồ Tát tăng thi ngôn ngà đương trang nghiêm Phật độ thì bần dân Bồ Tát hà di cố Như Lai thuyết trang nghiêm Phật độ giả từng phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm tu bồ đề nhường Bồ Tát thông đan vô ngã phạm giả Như Lai thuyết dân chân thì Bồ Tát tu bồ đề ư ý văn hà Như Lai hữu phục nhãn phụ như thi thế tôn Như Lai hữu dung nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu thiên nhãn phụ như thi thế tôn Như Lai hữu thiên nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu huệ nhãn phụ như thi thế tôn Như Lai hữu huệ nhãn tu bồ đề ư ý văn hà Như Lai hữu pháp nhãn phụ như thi thế tôn Như Lai hữu pháp nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu Phật nhãn phụ như thi thế tôn Như Lai hữu Phật nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như hằng hà trung sơ hữu sa văn thuyết thì sa phu như thi thế tôn Như Lai thuyết thì sa tu bồ đề ư ý văn hà như nhân hằng hà trung sơ ngẫu ra ngẫu như thì sa đăng hằng hà thì như hằng hà sơ ngẫu ra sổ văn tế giới như thì ninh vi đa phụ thầm đa thế tôn Phật cao tu bồ đề vì sở quân tô trong sở ngầu trong sang nhờ can trong tâm Như Lai tánh tri hà gì có Như Lai thuyết chư tâm giai vi phi tâm thì danh vi tâm sở dĩ dạ hà tu bồ đề quả khứ tâm bất đà đắc hiện tại tâm văn khả đăng vì lại tâm văn khả đăng tu bồ đề ư ý văn hà nhược hữu nhân màn tam thiên đại thiên thế giới thập đạo dị dùng bồ thi nhân dị thì nhân duyên đắc phước đa phụ như thi thế tôn đỡ nhân dị thì nhân duyên đăng phượng tâm đa tu bồ đề ra nhược phượng tâm hữu thiệt Như Lai ban thuyên đăng phượng đức đa dị phượng đức vô cổ Như Lai thuyên đắc phượng đức đa tu bồ đề ngư y văn hà phần gà dị cụ tung răng tân kiện vô văn gia thế tôn Như Lai bắt nâng dị cụ tung răng tân kiện dị dị cổ Như Lai thuyết
thân từng phi cụ túc trăng thân thì dân cô tùng rằng thân tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai khả di cụ túc chư tượng kiên vô văn già thể tôn Như Lai bất ứng dĩ cụ túc chư tượng kiên hà di cô Như Lai thuyết chư tượng cô tông tăng vi cô tông thì dân chư tượng cô tông tu bồ đề như văn vì Như Lai tác thì niệm cả đương sở thuyết pháp mà tác thì niệm a di có nhớ nhận con Như Lai hữu sở thuyên pháp từng vi bản phần bất năng giải ngã sở thuyên cô tu bồ đề thuyết pháp giả vô pháp khả thuyết dân thuyết pháp nhi đời về mạng tu bồ đề bật vận ngôn thể tôn phà hữu chúng sanh nữ vì lai thể văn thuyết tỷ pháp sanh tín tâm phụ phật ngôn tu bồ đề vì ứng sanh phê ban chúng sanh a di cô tu bồ đề chúng sanh già Như Lai thuyết phi chúng sanh thì dân chúng sanh tu bồ đề bật Phật ngôn thể tôn Phật đắc a nâu đa la tam điều tam bồ đề vì có ra đăng đa phần con như thì tu bồ đề ngã ư a nâu đa la tam điều tam bồ đề đại chỉ có ngẫu thiểu pháp ca đăng như thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề con thờ tu bồ đề thì pháp bên đăng có ngẫu cao ngã thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề dị vô ngã vô nhân vô chúng sanh vô thọ giả tu nhất thiết thiện pháp tức a nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề rơi ngon thiên phạm già Như Lai thuyết từng vi thiện pháp thì dân thiện pháp tu bồ đề nhược tam thiên đại thiên thế giới trung sở hữu như tu di sơn vương như thì đẳng tất tu ô nhân tri dùng bồ đề nhường nhân chỉ tơ ban nhà ba la mẫn kinh đại chỉ tơ cô kể đẳng thọ tri độc cùng vì tha nhân thuyết tiền vương đứng ba phần bất nhất ba thiên và đức phần này chi toàn số đi vô sở văn năng cấp tu bồ đề ngư ý văn hà như đẳng vật vì Như Lai tạng thí niệm ngã đương độ chúng sanh tu bồ đề mang tăng thí niệm hà di cô thiên có ngộ chúng sanh Như Lai độ già nhược hữu chúng sanh Như Lai độ già Như Lai tức nhân chúng sinh thọ già tu bồ đề Như Lai tuyên hữu ngã già từng vi ngữu ngã nhi phạm phu chi chân di vi hữu ngã tu bồ đề phạm phu già Như Lai thuyết từng phi phạm phu thì dân phạm phu tu bồ đề ngư y văn hà cả di tam thập nhị tượng quan Như Lai phụ tu bồ đề ngôn như thì di thì tam thập nhị tượng quan Như Lai Phật ngôn tu bồ đề nhường gì tam thập nhị tượng quan Như Lai gia chuyển luân thần vương từng thì Như Lai tu bồ đề bật Phật ngôn thể tôn như ngã giải Phật sở thuyết bất nương di tam thập nhị tượng quan Như Lai nhị thời thế tôn nhi thuyết kệ ngôn nhường gì răng kiên ngà di âm thân cầu ngà thì nhân thân tà đạo bất năng kiến Như Lai tu bồ đề như nhược tam thi niệm Như Lai văn di cổ tông tượng cổ đăng nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề mạc tam thi niệm Như Lai bất di cổ tông tượng cổ đắc nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề như nhường tam thi niệm vạn nâu đa la tam điều tam bồ đề tâm gia thuyết chư pháp đoàn diệt mạc tác niệm ha di cô phát a nâu
Đà La Tam Miếu Tam Bồ Đề Tâm Gia Ngư và Bấn Tuyên Đoàn Diệt Tượng Tu Bồ Đề Nhược Bồ Tát Di Mạn Đăng Ngã Ra Đăng Thế Giới Tân Bao Di Dùng Bồ Thi Nhược Phụ Ngũ Nhân Tri Nhân Tiết Pháp Cô Ngã Đăng Thân Nhân Bồ Tát Đăng Tiền Bồ Tát Sở Đăng Vương Đăng A Di Cô Tu Bồ Đề Di Chư Bồ Tát Bất Phương Đức Cô Tu Bồ Đề Bạch Phật Ngôn Thế Tôn Văn Đà Bồ Tát Ban Đà Phương Đức Tu Bồ Đề Bồ Tát Sở Tạng Phương Đức Bát Nâng Tam Trược Thì Cô Huyết Bân Thọ Phương Đức Tu Bồ Đề Nhược Hữu Nhân Ngôn Như Lai nhường cử nhường tòa nhược hòa thì nhân bân giải ngã sở tuyên nghĩa hà dị của Như Lai già vô sở tùng lai diệm vô sở hư của dân Như Lai Tu Bồ Đề nhường thiền tăng tơ thiền nữ nhân di tam thiên đại thiên thế giới toái vi trần nữ ý vân hà thị vi trần chúng nín vi đa phụ Tu Bồ Đề ngôn tâm đa thế tôn a di cô nhường thị vi trần chúng địa trù giả phân tấn bất huyết vì thị vi trần chúng sở di giả tuyệt vi trần chúng tâm vi trần chúng thị dân vi trần chúng thế tôn Như Lai sở thuyết tam thiên đại thiên thế giới tức vi thế giới thị dân thế giới a di cô nhường thế giới địa trù giả tân thị tư nhất hiện tượng Như Lai thuyết nhân hiện tượng tân vi nhất hiện tượng thị dân nhất hiện tượng Tu Bồ Đề nhân hiện tượng giả tân thị ban ca thuyết tam phạm phu chỉ nhân tam trược kỳ sự Tu Bồ Đề nhược nhân ngôn Phật thuyết ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến Tu Bồ Đề ngư ý văn gia thị nhân giải ngã sở tuyên nghĩa phụ phân gia thế tôn tế nhân văn giải Như Lai sở thuyết nghĩa hạ dị cổ thế tôn thuyết ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến từng phi ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến thị dân ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến Tu Bồ Đề Văn Đầu Đà La Tam Miếu Tam Bồ Đề Tâm Gia ư nhân thiết pháp ứng như thị tri như thị kiến như thị tính giải bất sinh pháp tướng Tu Bồ Đề sở ngôn vang tượng gia Như Lai thuyên từng vi pháp tướng thị dân pháp tướng Tu Bồ Đề nhược hữu nhân dị bàn vô lượng a tăng kỳ thế giới thất bảo trì dùng bố thí nhường ngộ thiền tam tư thiền nữ nhân phản Bồ Đề tâm gia trì ư thơ kinh đại chỉ tơ cô kê đặng thọ trì động cùng vì nhân duyên thuyết kỳ phương thắng bị Văn đà nhân duyên thuyết văn tương tưởng như văn đồng hà dị cô nhân thiện đấu vi pháp như mộng huyền bao ngân như lô diệm như điện ứng tác như thị quán văn tuyển thơ kinh di trưởng lão Tu Bồ Đề cập chư tỳ kheo ni ngưu bà tâm ngưu bà di nhân thiệt thế gian thiên nhân đã tu la văn Phật sở thuyết giải đại hoan hỷ Tên đo vùng ân kim cang ban nhà ba la bần kinh ban nhà vô tần chân ngôn Việt Nam mô bát cha Phật đế bát rì nhà ba la bần đa duy nát điệt ta ngàn hồng rì địa rì thất rì thủ rô rì ta man lần trì văn gia duy tòa ngã kim cang chân ngôn đàn ngô luân ni ta bà ngàn ngô luân ni ta bà nô luân ni ta bà nga Bồ khuyên chân ngôn nam bồ hằng ra đàn ra đa ra già khê ra cu trụ ma ra hổ ra hồng hà tô đạt noa ngông bát noa ta bà nga
man ta ma ra di ma năng tạng con ra ma nga trường cạp ra ngông kim cang bộ huyệt chân môn an nô rô xả duy bụng khê toang an nô rô ya duy mùng khê toang an nô rô ya duy mùng khê toang nhất hồi hướng chân như thiệt để tâm kế hiệp nhi ơi hướng vô đương văn quả bồ đề niệm viên bản tam hội hướng pháp giới nhân địa chúng sanh đồng sanh tịnh độ ma ha bát nhã ba la mật đa tâm kinh quan tự tại bồ tát rần băng ban nhà ba la mật đa thời chiếu kiên ngũ ân dài công đô nhân điện ngũ ân gia lời từ đăng văn gì không văn gì đăng thức thì không thức sắc ân thức diệu phúc như thì trả lời từ thì chư văn công tượng bần sanh bần diện bần co bần tình bần tăng bần giam thì cố công trung vô răng vô thọ tưởng ân tương vô nhàn nhị thì thiệt thân đi cố sắc thân nương vì trúc pháp vô nhàn giới nay chỉ vô nghe thức giới vô minh diệt vô minh tần nay chỉ có lao tự diệt vô lao tự tần vô khổ tập diệt đạo vô tri diệt vô đắc vì vô rơ đăng vô đề tam thoại ban nhà ba la mật đa cổ tâm vô quay ngài vô ngự mùng khổ viên lý thiên đạo mong tượng vô cân thiên bản tam thế như vân ni ban nhà ba la mật đa cổ đăng đầu đa la tam miêu tam bồ đề cổ tri bát nhà ba la mật đa thì đại thần chủ thì đại minh chủ thì vô thương cho thì vô đăng cho đăng trời nhân đế ngồi chân điện bánh đế ngồi tuyên ban nhà ba la mật đa chủ tương tuyết chủ viết yên đế ba la yết đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tát ba nga yên đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba ngã niệm từ tung vô lượng kiếp ma thân viên minh tấn pháp trần lao xuất sanh nhập tự thọ luân hồi với tràng thu hình bao khổ sợ túng tư thiểu thiện sanh nhân đạo quận ngộ di phong tăng xuất gia phí truy tước phát loài sa môn vì giới phá trai đa quả hoàn hoài sanh hài vật vô tư niệm đàm nhục san oan dương về chúa chúng nhân tai thực tự sâm màn tam bảo tư duyên đa hộ dùng ba màng ác câu vô hiểm tung tam dâm thì tựu dự hoang bế màn phật kinh thắng bản đại thường bội nghĩa vô thân huy sự trường văn quá sức phi dương kỳ đức hình tai lạc hòa yểm tha năng cuồng vô cần lời dân đậu câu thì phi tránh nhân ngát niệm tà tư vô tàm tức kinh phù trào tán vì thương đình truy phạm nhân sự dụ tín duyên trì tùng phật kinh duy khốn khổ ngoài hiền oai nghi tăng xiểm tra lùi ngoài hạ màn cảnh sơ cuồng lại đoan quân tu tự thủy mân san tần tham lam vô ý sĩ giả điên huế bổn tương hạ dùng đại hài phù thi bất cứu tình kỳ vô nhất niệm khả tư thân tất đọa tam đồ ân chúng khổ
hương nguyện bốn sư vô lượng thọ quan âm thế chi thân hiền tăng đồng truyền oai quang phổ chiếu lâm hồng chứng gia hàm cứu bạc vô sĩ kim sanh như tội chướng lục căn tam nghiệp chúng khiến vũ nhất thiện viên quang tội tận không đăng đồng pháp giới hàm thánh tình phụng kinh công đức thù thắng hành vô biên thắng phước giai hồi hướng phổ nguyện pháp giới chư chúng sinh tóc vàng vô lượng quang Phật sát nguyện gì thử thu thắng công đức hồi hướng nguyện cầu Phật nhật tăng huy pháp luân thường truyền phong điều vũ thuần quốc thái dân an thế giới thân bình chúng sinh an lạc nhất tâm cầu nguyện hiền tiên đệ tử chúng đăng đa sinh tội chướng nghiệp chướng bao chướng phiền não tai nạn tật bệnh tận giai tiêu trừ sa số phước tường giai văn tập thân cung trang kiền mạng vì bình an sở cầu như nguyện phó nguyện pháp giới đa sinh phù màu thân thế phù màu hiện tại sân phù màu lùng thân quen thuộc lùi thể tôn thân hướng linh liệt vì đóng nương Phật pháp tăng lực siêu thoát đồ siêu quý tịnh độ phó nguyện âm siêu dương tình hài yến hạ thân pháp giới nhân thiên tề thần Phật đạo từ quý y Phật đương nguyện chúng sanh thế giai đại đạo phát vô thượng tâm từ quý y pháp đương nguyện chúng sanh thâm nhập kinh tạng trí huệ như hải từ quý nghĩa tăng đương nguyện chúng sanh thống ly đại chúng nhất thiết vô ngại nguyện dị thử công đức vô cập nhất thiết đặng